Cô xin chào tất cả các con. Hôm nay chúng ta lại được gặp nhau trong giờ học âm nhạc rồi. Trước khi vào bài học, cô có một câu đố. Các con lắng nghe câu đố và giải câu đố nhé. Mùa gì nóng bức, trời nắng chang chang, đi học, đi làm, phải mang nón mũ, đó là mùa gì? Cô đố các con. À đúng rồi, đó là mùa hè. Hôm nay cô cũng có một bài hát nói về mùa hè. Cô sẽ dạy cho các con. Bài hát có tên là Mùa hè đến của tác giả Nguyễn Thị Nhung. Bây giờ các con lắng nghe cô hát nhé. Mùa hè đến, chim hót vui, bướm vườn hoa lượn bay trong nắng. Mùa hè đến, mùa hè vui, chim hót ca đón mùa hè sang. Cô vừa hát bài hát có tên là gì? Do ai sáng tác? À đúng rồi, đó là bài hát Mùa hè đến của tác giả Nguyễn Thị Nhung. Bài hát có giai điệu vui tươi, nói về mùa hè. Có chim hót vui nè, bướm thì lượn bay trong nắng. Để bài hát hay hơn, sinh động hơn, cô sẽ hát với nhạc. Các con lắng nghe cô hát nhé. Mùa hè đến, chim hót vui, bướm lượn hoa lượn bay trong nắng. Mùa hè đến, mùa hè vui, chim hót ca đón mùa hè sang. Các con ơi, mùa hè thì có tiếng chim hót vui nè, những chú bướm thì lượn bay ở đâu nè? À đúng rồi, những chú bướm thì lượn bay trong nắng. Vừa rồi cô và các con đã tìm hiểu bài hát Mùa hè đến của tác giả Nguyễn Thị Nhung. Bây giờ các con cùng hát với cô nhé. Mùa hè đến, chim hót vui, bướm vườn hoa lượn bay trong nắng. Mùa hè đến, mùa hè vui, chim hót ca đón mùa hè sang. Các con ơi, khi đi với trời nắng thì các con phải đội nón che dù. Khi trời mưa thì các con phải mặc áo mưa nhé. Hôm nay các con học rất là ngoan và giỏi. Cô sẽ tặng cho các con nghe một bài hát. Bài hát có tên là Em yêu mùa hè quê em. Bây giờ các con lắng nghe nhé. Sắc màu chim bói ca, chị ông ân mình trong tán lá, cùng em hát vang chào hè. Hè về, từ không luôn luôn thước tha. Hè về, đèn ngồi trắng em đem lướt qua. Hè về, chỉ nắng sáng hoa phượng đó tươi. Hè về, cùng em tiếng ca chan hòa. Em yêu nắng hồng quê em, yêu tiếng về nó kêu chưa hè. Sắc màu chim bói ca, chị ông ân mình trong tán lá, cùng em hát vang chào hè. Hè về, từ không luôn luôn thước tha. Hè về, đèn ngồi trắng em đem lướt qua. Hè về, chỉ nắng sáng hoa phượng đó tươi. Hè về, cùng em tiếng ca chan hòa. Các con vừa được nghe bài hát gì nào? À đúng rồi, đó là bài hát Em yêu mùa hè quê em. Bài hát
sách này của tác giả Xuân Trang. Bài hát có giai điệu vui tươi. Bài học đến đây đã hết rồi. Cô xin chào và hẹn gặp lại các con vào tiết học sau nhé.